Sự biến hóa, đột phá của Triệu Lệ Dĩnh, chuyển đổi liền mạch giữa vai diễn trên màn ảnh và ngoài đời thực, thể hiện trí tuệ sống sâu sắc. Bạn có tin được không? Triệu Lệ Dĩnh, một nữ diễn viên cuồng nhiệt, dành 360 ngày trong năm trên phim trường, lại thực sự nghỉ phép 6 tháng trọn vẹn sau khi hoàn thành bộ phim Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn vào năm 2025. Điều bất ngờ hơn nữa là khi cô trở lại với bộ phim mới Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn, mạng internet đã bùng nổ chỉ vài ngày sau khi công chiếu. Trên mạng tràn ngập những lời chỉ trích, cáo buộc cô diễn xuất cứng nhắc, kém lưu loát lời thoại, biểu cảm dập khuôn và diễn xuất quá lố trong những cảnh buồn. Trong khi đó, tỷ lệ người xem của CCTV8 tăng vọt, đạt đỉnh 3,6% và độ nổi tiếng của cô trên Tencent Video vượt quá 27.000 người. Sự tương phản rõ rệt giữa những lời chỉ trích gay gắt và những con số khả quan đã một lần nữa đưa Triệu Lệ Dĩnh trở thành tâm điểm chú ý. Vậy chính xác thì Triệu Lệ Dĩnh đã làm gì trong 6 tháng biến mất của mình? Trong một cuộc phỏng vấn với Elle, cô ấy đã lần đầu tiên giải thích rõ ràng điều đó. Trong thời gian đó, cô ấy hoàn toàn từ bỏ hình ảnh một nữ diễn viên và trở về với cuộc sống thường nhật bình dị nhất. Cô ấy trở thành một người con gái của mẹ và một người mẹ của con trai. Cô ấy đạp xe đi tắm nắng, nghiên cứu những chi tiết phức tạp của các nền tảng thanh toán trực tuyến khác nhau, và thậm chí, giống như một học sinh, chủ động tìm gia sư để hiểu về những thẻ mà con trai mình sưu tầm được. Có lần, cô phát hiện ra quán lẩu đối diện nhà mình đột nhiên đóng cửa và nhận ra rằng mình thực sự chưa hiểu hết sở thích của con trai. Ngay lúc đó, cô chợt nhận ra, trẻ con lớn lên và người thân già đi, thời gian trôi qua rất nhanh, tình bạn, sự đồng hành mới là điều quý giá nhất. Cô cùng con trai đi chọn quả địa cầu và dự định mua một quả cho mình nữa. Cô cũng lên kế hoạch in những album ảnh từ khoảng 10 năm trở lại đây và đọc cho con trai nghe. Từng bước một, cô ví kỳ nghỉ dài này như đi sửa chữa lớn, bởi vì cô hiểu một chân lý cơ bản, nếu bạn không sống, làm sao bạn có thể miêu tả một con người sống động, có hơi thở, mang trong mình sức mạnh được tôi luyện từ cuộc sống. Cô bước lên phim trường Thị trấn nhỏ, biến cố lớn, hóa thân thành Lý Khâu, một cán bộ bình dân. Triệu Lệ Dĩnh đã hy sinh rất nhiều cho vai diễn này. Cô cắt mái tóc dài mà mình đã để suốt 7 năm thành kiểu tóc ngắn. Cô gần như không trang điểm, cố tình làm cho da mình thô ráp và rám nắng, để lại những đốm tàn nhang mờ nhạt. Quần áo của cô vá víu, đường xá lầy lội, và môi trường văn phòng thì vô cùng đơn sơ. Theo lời bà, sắc đẹp chưa bao giờ là yêu cầu hàng đầu cho một vai diễn, mà là sự giống với nhân vật. 3 tháng trước khi quay phim, bà đến Long Gang, Chiết Giang để sống và ăn cùng các nữ cán bộ đã nghỉ hưu nhằm trải nghiệm cuộc sống thực tế. Khi quay cảnh bà đi chân trần trong hố bùn, ở nhiệt độ âm 5 độ C, bà đã đi lại trong bùn, chân bị phồng rộp, nhưng bà không hề than phiền, chỉ nói đây mới là điều làm cho vai diễn trở nên chân thực. Đúng như dự đoán, tranh cãi nổ ra ngay khi bộ phim ra mắt. Một số người cảm thấy cô ấy trông quê mùa và nhan sắc xuống cấp, không còn giống cô gái ngọt ngào của nhiều năm trước nữa. Nhưng chính sự không thể nhận ra này lại giúp một số khán giả nhìn thấy bước đột phá của cô. Đặc biệt, một cảnh khóc trong phim đã trở thành tâm điểm của cuộc tranh luận sôi nổi trên mạng. Đối mặt với sự hiểu lầm và áp lực to lớn từ dân làng, Lý Khâu lập tức bật khóc khi một người lớn tuổi an ủi cô, nói rằng đừng lo lắng, mọi chuyện rồi sẽ qua. Trong cảnh này không hề có tiếng hét xé lòng nào. Đầu tiên, cô mím môi, cố gắng giữ tư thế thẳng đứng, đôi mắt dần đỏ hoe trong im lặng. Khoảnh khắc nước mắt lăn dài trên má, cô lập tức quay đi và tiếp tục công việc. Nỗi uất ức bị kìm nén và sự bướng bỉnh cố hữu của một người trưởng thành được thể hiện một cách sâu sắc qua ánh mắt, độ mím chặt của đôi môi và sự run nhẹ khi cô quay đi. Màn trình diễn này được nhiều cư dân mạng ca ngợi là đỉnh cao của những cảnh khóc trong ngành giải trí Trung Quốc, và số lượng thảo luận đã vượt quá 8 triệu trong vòng 24 giờ. Thực tế, nhìn lại sự nghiệp 20 năm của Triệu Lệ Dĩnh, những tranh cãi và sự chuyển biến nghề nghiệp gần như là chuyện thường tình. Sinh năm 1987 trong một gia đình nông thôn bình thường ở Lạng Phương, tỉnh Hà Bắc, cô tốt nghiệp trường dạy nghề với bằng về dịch vụ hàng không. Năm 2006, cô bất ngờ tham gia chương trình tìm kiếm tài năng Yahoo Search Star, giành chức vô địch trong nhóm của Phong Tiểu Cương, đưa cô vào ngành giải trí. Tuy nhiên, vinh quang chiến thắng không mang lại con đường suôn sẻ đến với sự nổi tiếng. Thay vào đó, cô đã dành 7 hoặc 8 năm đóng những vai phụ. Cô đóng vai con gái của Trương Vị Tử và Giang Văn Lịch trong Đám cưới vàng, một người hầu gái trong Nhốt mùa xuân và Tinh Tú Nhan trong Hồng Lâu Mộng, tất cả đều là những vai phụ không đáng kể. Sau khi quay phim xong, không ai nhớ rằng cô vẫn còn ở trên núi, trải qua đêm một mình. Ngay cả trong bữa tối đêm giao thừa, không ai gọi cô, chỉ có Trương Duy, một bạn diễn trong đoàn, là người đã ân cần gọi cô một khoảnh khắc ấm áp hiếm hoi trong ký ức của cô. Bước ngoặt đến vào năm 2011 với bộ phim truyền hình Tân Công Chúa, trong đó vai diễn Thanh Trì đã đưa cô đến với sự chú ý của công chúng. Năm 2013,
Yêu Trâng mạnh dạn chọn cô vào vai chính trong Huyền thoại Lỗ Chân, đưa cô lên đỉnh cao danh vọng. Tiếp theo đó, vai diễn Xuê San San trong Ông Chủ và Tôi đã giúp cô nổi tiếng toàn quốc, và Hành Trình của Hoa đã biến cô thành hiện tượng chỉ sau một đêm, mang về cho cô giải Kim Ưng cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Tuy nhiên, danh tiếng cũng mang đến sự soi mói và chỉ trích ngày càng tăng. Xuất thân từ nông thôn, thiếu đào tạo diễn xuất bài bản, và thậm chí cả khuôn mặt tròn của cô đã trở thành điểm yếu bị chỉ trích. Một số người cho rằng mặt tròn không thể đóng vai chính, nhưng thay vì phẫu thuật thẩm mỹ để phù hợp với hình mẫu, cô đã biến những nhược điểm này thành dấu ấn cá nhân thông qua các vai diễn của mình. Trong khi các nữ diễn viên khác sinh năm 1980 vẫn đang phát huy thế mạnh quen thuộc, cô ấy đã bắt đầu phá vỡ mọi rào cản, hết lần này đến lần khác. Từ nàng Sâng Minh Lần điềm tĩnh và kín đáo trong Câu Chuyện của Minh Lần, đến nàng He Sinh Phu cứng đầu và có nguyên tắc trong Hạnh Phúc cho Vạn Gia Đình, rồi đến Subansia, một thương gia thép phải xoay sở trong thế giới trọng nam khinh nữ trong Gió Thổi Nửa Mùa Hè. Cô ấy còn vào vai người mẹ câm điếc Hao Siêu Ping trong bộ phim Thế kỷ 20 của đạo diễn Trương Nghệ Mưu vào dịp Tết Nguyên đán năm 2024. Không cần nói một lời nào, cô ấy đã truyền tải nỗi tuyệt vọng và sự kiên cường của người mẹ với cảm xúc xé lòng chỉ bằng biểu cảm và ngôn ngữ cơ thể, thậm chí còn nhận được lời khen ngợi từ Trương Nghệ Mưu, người nói rằng cô ấy đã phá vỡ giới hạn của chính mình. Giờ đây, trong Thị Trấn Nhỏ, sự kiện lớn, cô ấy vào vai Lee Kiêu Ping, một cán bộ cơ sở đã dẫn dắt nông dân xây dựng thành phố trên bãi bùn vào những năm 1980. Theo lời bà, nông dân tin vào lao động, và tôi chia sẻ niềm tin đó trong công việc của mình. Từ việc đóng những vai phụ nhỏ đến trở thành nữ hoàng truyền hình kép, từ bị chế giễu là quê mùa, đến việc gánh vác cả bộ phim truyền hình mở màn năm của CCTV, con đường của Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ bằng phẳng. Cô từng trải qua nạn bắt nạt trực tuyến với hơn 700.000 bình luận tiêu cực như Triệu Lệ Dĩnh, hãy rời khỏi ngành giải trí đi, và cũng trải qua những thăng trầm của cuộc sống, bao gồm hôn nhân, sinh con và ly hôn. Cô từng dành 360 ngày một năm trên phim trường, được người quản lý đặt biệt danh là người cuồng diễn xuất, và cô cũng từng dám tạm dừng sự nghiệp trong thời đại mà sự nổi tiếng lên ngôi, biến mất nửa năm để trở lại cuộc sống thường nhật. Bộ phim cổ trang Thị Trấn Nhỏ, biến cố lớn, trước đây có tên Những Người Xây Thành, với sự tham gia của các diễn viên nổi tiếng như Triệu Lệ Dĩnh, Hoàng Hiểu Minh, Trần Minh Hảo, Trương Nguyên Nguyên, Trương Quá Cường và nhiều người khác, đã chính thức công chiếu hôm nay. Phim sẽ được phát sóng trên khung giờ vàng của kênh CCTV8 và độc quyền trên Tencent Video, thu hút sự chú ý và thảo luận rộng rãi trên mạng. Không chỉ sở hữu dàn diễn viên xuất sắc, bộ phim còn đánh dấu vai diễn cuối cùng của nữ diễn viên quá cố nổi tiếng Trương Nguyên Nguyên, càng làm tăng thêm sự mong chờ của khán giả. Trong trường hợp đó, hãy cùng xem qua tóm tắt nội dung bộ phim để xem nó khác biệt như thế nào so với các bộ phim cổ trang trước đây và những điểm nổi bật nào chúng ta có thể mong đợi. Bộ phim được chuyển thể từ phóng sự Thành phố Nông dân Trung Quốc, dựa trên câu chuyện về những người nông dân xây dựng thành phố ở Long Gang, Ôn Châu, Chiết Giang. Phim chủ yếu kể về quá trình cải cách của các cán bộ cơ sở Lý Khâu Bình, do Trương Lệ Dĩnh thủ vai, và Trịnh Đức Thành, do Hoàng Hiểu Minh thủ vai, dẫn dắt nông dân xây dựng một thành phố hiện đại trên vùng đất ngập triều bằng mô hình gây quỹ sau khi thị trấn Duê 2 thuộc huyện Bình Xuyên được thành lập vào những năm 1980. Cụ thể, đầu những năm 1980, huyện Bình Xuyên quyết định thành lập thị trấn Duê 2 để đẩy nhanh tốc độ phát triển. Lý Kỳ Bình và Trịnh Đức Thành, hai cán bộ trẻ xuất sắc và có tầm ảnh hưởng, đã kiên định với quan niệm thành phố nhân dân do nhân dân xây dựng và tìm ra phương hướng, phương pháp cải cách với sự hỗ trợ của chính sách cải cách và mở cửa cùng văn kiện số 1 của Ban chấp hành Trung ương. Họ đã dẫn dắt hàng ngàn nông dân xây dựng một thành phố hiện đại trên vùng đất ngập nước cằn cỗi mà không sử dụng một xu nào từ ngân sách nhà nước, thông qua ý tưởng sáng tạo, đầu tư và hợp tác tập thể. Sau 40 năm phát triển tận tụy, thị trấn Duê 2 đã chuyển mình từ một làng chài nhỏ thành một xã, rồi trở thành thành phố cấp huyện đầu tiên ở Trung Quốc không có xã hay phường, mang danh thành phố in ấn Trung Quốc. Đây không chỉ là một kỳ tích xây dựng thành phố từ con số 0, mà còn là một thành tựu to lớn trong lịch sử phát triển đô thị Trung Quốc, thay đổi vận mệnh của hàng trăm nghìn nông dân. Những người kiến tạo thành phố như Lee Kiêu Ping, Trâng Đi Sâng, Xie Chan Lai và Gao Xoe Mây, với tầm nhìn táo bạo và tinh thần tiên phong, đã viết nên một chương huy hoàng về cuộc đấu tranh trong những năm 1980 đầy nhiệt huyết. Dựa trên tóm tắt nội dung và trailer đã biết, bộ phim này có những điểm tương đồng với các phim cổ trang trước đây, đồng thời cũng tạo ra những đột phá mới. Mặc dù thuộc thể loại phim về đấu tranh thời kỳ, phim đã từ bỏ giọng điệu nặng nề và bi thương, kết hợp nhiều yếu tố hài hước nhẹ nhàng để làm cho không khí thời kỳ trở nên sống động hơn. Đặc biệt, việc đổi tên từ Những Người Xây Dựng Thành Phố thành Thị Trấn Nhỏ, những sự kiện lớn, đã làm nổi bật chính xác cuộc sống đời thường giản dị của những người bình thường, làm nên những điều lớn lao và hiệu ứng hài hước tinh tế. Ngoài ra, loạt phim truyền hình Những Sự Kiện Lớn ở Một Thị Trấn Nhỏ còn có 3 điểm nổi bật khác đáng mong chờ. Trước hết,
Dàn diễn viên rất mạnh, cả vai chính và vai phụ đều do những diễn viên nổi tiếng và tài năng thủ vai. Nam chính và nữ chính đều là những diễn viên từng đoạt giải thưởng, có cả danh tiếng và năng lực, kỹ năng diễn xuất vững chắc của họ đảm bảo chất lượng của bộ phim và làm cho việc khắc họa nhân vật trở nên thuyết phục hơn. Thứ hai, cốt truyện rất mới lạ, được chuyển thể từ những sự kiện có thật, bộ phim vẫn giữ được những yếu tố quen thuộc về đấu tranh và đam mê của thời đại đó, đồng thời bổ sung thêm các yếu tố hài hước đặc trưng của phim cổ trang. Đặc biệt, việc không có những nhân vật phản diện được tạo dựng một cách cố ý và việc sử dụng đấu tranh và lao động vất vả để xây dựng xung đột kịch tính cốt lõi, truyền tải năng lượng và giá trị tích cực, mang đến một góc nhìn kể chuyện mới mẻ và ấm áp. Thứ ba, nền tảng phát sóng rất mạnh, ai cũng biết rằng bất cứ sản phẩm nào do CCTV sản xuất đều đảm bảo chất lượng cao. Bộ phim này sẽ được phát sóng vào khung giờ vàng của CCTV8, một khung giờ vốn dĩ thu hút người xem và tạo ra sức hút đáng kể. Do đó, rất khó để bộ phim này không thành công và nó có tiềm năng trở thành một bộ phim bom tấn thực sự vào đầu năm. Việc phát sóng bộ phim, những sự kiện lớn ở một thị trấn nhỏ, giống như một bức tranh thu nhỏ về sự nghiệp của cô, lời khen ngợi và chỉ trích song hành cùng nhau, dữ liệu và tin đồn cùng tồn tại, nhưng một câu hỏi không thể tránh khỏi vẫn còn đó, khi đánh giá một diễn viên, chúng ta đang đánh giá xem họ có tuân theo một khuôn mẫu diễn xuất cố định nào đó hay không, hay liệu họ có thực sự đầu tư vào một cuộc sống khác hay không. Tiêu chuẩn nào thực sự đo lường được giá trị của nghệ thuật, những màn trình diễn nảy sinh từ những khó khăn trong cuộc sống hay những tiêu chuẩn trong sách giáo khoa hàn lâm.